Chào mừng anh chị và các kỳ thủ yêu thích bộ môn cờ tướng. Hôm nay kênh Thích Cờ Tướng hân hạnh mang đến cho anh chị những trận cờ đầy hấp dẫn và kịch tính, những màn phế quân kinh điển, cùng những trận chiến gây cấn, những chiến thuật độc đáo và những pha xử lý bất ngờ. Hứa hẹn sẽ đem đến cho anh chị thỏa mãn đam mê và tìm được những nước đi hay cho mình. Hãy like và đăng ký kênh Thích Cờ Tướng để không bỏ lỡ những trận cờ hấp dẫn mới nhất. Cùng nhau đam mê, cùng nhau chinh phục đỉnh cao cờ tướng. Chúc anh chị có những giây phút giải trí tuyệt vời. Xin chào các bạn. Trong video này mình sẽ giới thiệu đến các bạn ván cờ kinh điển giữa Nguyễn Thành Bảo của Việt Nam đối đầu với Hồng Trí của Trung Quốc. Ván cờ nằm trong giải vô địch cờ tướng trẻ châu Á năm 1998. Hồng Trí sinh năm 1980, lúc này 18 tuổi. Từ nhỏ theo học cờ với kỳ vương Liễu Đại Hoa. Với thiên tư tuyệt vời, Hồng Trí nhanh chóng hấp thu kỳ nghệ tinh diệu của sư phụ và trở thành một tài năng trẻ sáng giá, được xếp vào hàng ngũ tứ tiểu long của làng cờ Trung Hoa. Trong khi đó, Nguyễn Thành Bảo sinh năm 1978, lúc này vừa tròn 20 tuổi. Anh có lối chơi dị biệt khác thường, được xem là một kỳ tài hiếm có của cờ tướng Việt Nam. Tại nội dung trẻ châu Á năm đó, Hồng Trí với thực lực hùng mạnh dễ dàng giành được 6 chiến thắng sau 6 ván đầu tiên. Nguyễn Thành Bảo xếp thứ hai với 5 thắng 1 hòa. Cả hai sẽ đụng độ nhau trong một trận chiến quyết định. Hồng Trí chỉ cần hòa là đủ để đăng quang, trong khi đó Nguyễn Thành Bảo chỉ có một con đường để đánh bại Hồng Trí. Nói đến các giải cờ quốc tế thì Trung Quốc chưa bao giờ mất vàng, đặc biệt là tại một giải đấu danh giá như giải vô địch châu Á thì họ lại càng coi trọng. Liệu Nguyễn Thành Bảo có thể đánh bại Hồng Trí và mang về tấm huy chương vàng lịch sử cho cờ tướng Việt Nam hay không? Thì sau đây xin mời các bạn cùng theo dõi màn thư hùng giữa hai người. Trong ván cờ này, Nguyễn Thành Bảo được cầm quân đỏ đi tiền, còn Hồng Trí cầm quân xanh đi hậu. Với ưu thế đi trước, Thành Bảo lập tức đánh pháo đầu tấn công top 5. Hồng Trí lên mã hộ vệ cho tốt. Bảo phát triển mã phải, Hồng xuất xe. Bảo tiếp tục phát triển mã bên kia. Hồng cũng bay mã tạo thành hệ thống phòng thủ binh phòng mã. Hồng Trí không hổ danh là đệ tử danh gia, đi cờ vô cùng bài bản chỉnh tề. Đến đây, biến hóa chủ lưu của bên đỏ sẽ chơi C1 bình 2, dùng trượt si để tấn công. Đây là phương án xuất si nhanh nhất được nhiều cầu thủ sử dụng. Nhưng trong ván cờ thực chiến, Thành Bảo quyết định chơi C1 tấn 1. Thay vì xuất si theo trục dọc, thì bên đỏ để xuất si theo trục ngang. Nếu so sánh thì xuất si kiểu này, quân si phải mất nhiều nước đi hơn mới tới được vị trí chiến đấu. Hướng phát triển của si đỏ thông thường sẽ đến các lộ 4 hoặc lộ 6. Đây đều là các lộ quan trọng. Nói nôm na là các vùng đất bên gia phải chiếm đóng. Nên mặc dù quân si mất nhiều nước đi hơn, nhưng khi phát huy tác dụng thì uy lực rất lớn. Đây cũng là lý do Thành Bảo lựa chọn hướng xuất si theo trục ngang thay vì trục dọc. Hơn nữa, nước tiếng si này còn ẩn chứa nhiều chiêu thức tinh diệu mà chúng ta sẽ thấy rõ qua ván cờ thực chiến. Hồng Trí thấy Thành Bảo không tranh chiếm lộ 2 nên ngay lập tức binh pháo để mở thông lộ C. C đầu tiên của mỗi bên để ra trận. Vấn đề còn lại là C thứ hai phải xuất như thế nào. Thông thường thì C thứ hai sẽ cực kỳ khó ra. Lý do là rất dễ bị đối phương khống chế hoặc phong tỏa. Vì vậy, nếu C còn lại, người nào xuất động nhanh hơn, hiệu quả hơn thì người đó sẽ nắm được lợi thế trong cuộc chiến. Chúng ta sẽ thấy điểm tinh hoa nhất của ván cờ này nằm ở chỗ xuất động chiến C thứ hai. Tuy nhiên, như đã nói, C thứ hai không dễ ra, nên Thành Bảo quyết định chuyển hướng tấn công bằng nước cờ tốt 5 tấn 1. Tiếng tốt đã công phá trung lộ. Cách chơi này cũng có tên gọi là pháo đầu mã đội hoành xe. Đây là cách chơi huyền thoại thường thấy ở các cụ già ngoài công viên hay các cầu thủ đường phố. Về xuất xứ thì lối khai cuộc này rất phổ biến trong nửa đầu của thế kỷ 20, mà đại diện tiêu biểu nhất
là cửu tỉnh Kỳ Vương Hoàng Tùng Hiền, một trong tam phượng của thành Quảng Châu ngày xưa. Phương thức tiến công của bên đỏ thường là rất thô bạo. Người đi sau nếu không biết cách ứng phó sẽ cực kỳ nhức đầu. Tuy nhiên, kiểu đánh này hiện nay rất ít khi xuất hiện ở các giải cờ chuyên nghiệp. Lý do vì nước cờ của bên đỏ quá lộ liễu. Đỏ tấn tốc giữa, nước sau sẽ bay mã lên trung tâm, rồi tiếp tục ủi tốc giữa, đột phá trung lộ. Đường tấn công này mặc dù hung hãn nhưng có thể dự đoán trước. Nếu bên sau có sự chuẩn bị và bắt bài cái chơi của bên đỏ, thì bên đỏ thường sẽ lâm vào thế bị động, giống như việc dùng thuyền đưa quân qua sông nhưng chưa tới nơi để bị đánh chìm. Trong sự phát triển của cờ tướng hiện đại, ở các giải cờ chuyên nghiệp, các cầu thủ thường có khuynh hướng lựa chọn bố cục có không gian biến hóa rộng lớn. Điều này giúp thế trận phức tạp và khó dự đoán hơn. Việc Nguyễn Thành Bảo lựa chọn một lối khai cuộc rất cũ, rất lạc hậu là pháo đầu mã đội Hoành Si, tưởng như là một phương án khá tệ. Nhưng trong trường hợp này, đây lại là một chiến thuật cực kỳ hiệu quả. Lý do vì Hồng Trí lúc này còn rất trẻ, chỉ mới 18 tuổi, kinh nghiệm thực chiến chưa nhiều. Từ nhỏ không theo học danh sư, mà danh sư chỉ dạy các chiêu thức trong sách vở. Bây giờ đối diện với kiểu chơi đường phố vừa thô lại vừa ác của Thành Bảo, Hồng Trí dường như bối rối, không biết đối phó thế nào. Anh vắt óc suy nghĩ, rồi quyết định lên sĩ phòng thủ một nước. Nước này cũng phù hợp với kỳ lý. Đối phương tấn công trung lộ thì tôi phòng thủ trung lộ. Thành Bảo như kế hoạch lập tức bay mã lên trung tâm, dùng mã làm ngoài cho pháo yểm trợ tốc giữa tiến lên. Trước tình hình đó, Hồng tiến pháo qua hè tấn công mã đỏ. Bảo không đối hoài để tiếp tục tiến binh. Hồng bình pháo ăn mã, Bảo tiến mã ăn lại pháo. Trong thế pháo đầu mã đội của bên đỏ có cặp mã giao nhau rất mạnh, nên bên xanh bình pháo đổi mã là một chiến thuật thường thấy. Mục đích là phá vỡ liên hoàn mã của đối phương. Hơn nữa, việc di chuyển pháo cũng giúp cho C1 bên xanh dễ dàng xuất động. Đến đây, sau khi giết được một mã, tiêu trừ được một phần thế công trung lộ của đối phương, Hồng Trí ngay lập tức chơi tiếp C1 binh 2 tấn công pháo đỏ. Có thể thấy con C xanh sau khi xuất động để tạo ra một uy lực cực lớn. Lúc này nếu đã chạy pháo thì hai C xanh chỉ chiếm cả hai lộ 28. Trong khi đó hai C đỏ chưa tìm được điểm đến lý tưởng. Cục diện như vậy thì thế trận sẽ hoàn toàn rơi vào tay bên xanh. Vậy bên đỏ phải đối phó với nước C bắt pháo như thế nào đây? Trong ván cờ thực chiến, Nguyễn Thành Bảo đã quyết định chơi C9 binh 8. Dù sao cũng không thể để C đối phương chiếm lộ 8 dễ dàng. Thông thường trong trường hợp không có mã, lại chủ động xuất C để C pháo bên mình bởi đối phương kiềm chế là nước cờ không thông kỳ lý. Tuy nhiên trong trường hợp này thì đây lại là một nước cờ rất hay. Lý do vì nước cờ này chủ động gây ra mâu thuẫn trong dòng suy nghĩ của đối phương, tạo ra thế khó cho bên xanh. Hiện tại thế tấn công chủ yếu của bên đỏ là trung lộ, nên bên xanh phải phòng thủ trung lộ. Câu hỏi là kiềm chế C pháo so với phòng thủ trung lộ thì cái nào quan trọng hơn? Dĩ nhiên trung lộ phải quan trọng hơn. Nếu lúc này bên xanh khai thác điểm yếu C pháo vô căn của đỏ bằng nước cờ C2 tấn 6, thực hiện chiến thuật kiềm chế, thì bên đỏ chỉ cần C8 tấn 1 liên kết C là hoàn toàn giải quyết được vấn đề. Kế đến bên đỏ có thể di chuyển pháo mời đổi C, khiến đoàn pháo quân của bên xanh trở nên vô dụng. Ngược lại, bên xanh phải đối mặt với thế tấn công trung lộ rất khó chịu của bên đỏ. Tương lai phát triển, bên đỏ có nhiều khả năng sẽ được đằng chân lăn đằng đầu. Vì vậy trong ván cờ thực chiến, Hồng Trí quyết định chơi tốt 5 tấn 1 để giải quyết vấn đề trung lộ cấp bách. Tuy nhiên vì việc Hồng Trí không tiến C kiềm chế nên Thành Bảo có cơ hội chơi nước
pháo 8 tấn 4, dùng xi pháo phong tỏa xi xanh. Có thể thấy trong cục diện hai bên tranh chấp, Thành Bảo đã phán đoán chuẩn xác. Hai nước cơ C9 bình 8 rồi pháo 8 tấn 4 là cực kỳ xảo diệu, chuyển hóa thần kỳ giữa kiềm chế và phong tỏa. Bên xanh xuất xi trước đánh chiếm lỗ 8, bên đỏ ra xi sau, nhưng cuối cùng lỗ 8 đã rơi vào quyền khống chế của bên đỏ. Những nước cơ đi sau mà về trước để thể hiện nhãn quan chiến thuật thiên tài của Nguyễn Thành Bảo. Cục diện hiện tại, sau khi bên đỏ tiến pháo đã khiến cánh phải của bên xanh chịu áp lực cực lớn. Bởi vậy Hồng Trí buộc phải tiến tượng để gia cố phòng thủ. Với tình hình chiến sự thuận lợi, Thành Bảo cho mã nhảy lên tấn công top 5. Hồng biết top 5 khó giữ nên nhảy mã lên chấp nhận quả tốt. Thế tấn công của bên đỏ chủ yếu hướng vào trung lộ, nên Hồng Trí tập trung lực lượng để phòng thủ trung lộ. Sau khi lên sĩ tường, bây giờ là thiết lập cặp mã liên hoàn ở khu vực trung tâm, tạo thành hệ thống phòng thủ mấy lớp. Để khám phá lớp phòng thủ dày đặc của bên xanh, Thành Bảo nghĩ ra một cách. Anh chơi C8 tấn 1 liên kết song xì với nhau. Nước này nhằm mục đích cởi trói cho pháo lỗ 8, phục nước sau thì nổ pháo đánh mã. Lúc này cả hai pháo đỏ đều giam vào mã trung tâm của bên xanh. Chỉ cần xanh chậm trễ thì mã xanh sẽ ngay lập tức bị bắn tan xác. Điều này bắt buộc xanh phải hành động. Một phương án mạnh và hiệu quả bên xanh có thể xem xét là tiến tốt lên bắt mã. Đỏ tiến mã ăn tốt, xanh chơi tiếp tốt 3 tấn 1. Bên xanh tiến tốt vừa mở thông cho mã bên mình, vừa hạn chế sức công phá của pháo địch. Mặc dù bên đỏ vẫn có thế công, nhưng vấn đề của bên xanh không quá lớn. Bên xanh đủ sức chống đỡ. Trở lại hình cờ ở đây, trong ván cờ thực chiến, thay vì tiến tốt lên đuổi mã, thì Hồng Trí lại quyết định nhảy mã lên. Vẫn là để tránh uy hiếp từ song pháo đỏ, nhưng nước nhảy mã này của Hồng thực sự có vấn đề. Việc bên xanh rơi bỏ mã khỏi vị trí trung tâm khiến phòng thủ trung lộ bị yếu đi. Thành Bảo không bỏ qua thời cơ, lập tức tiến mã lên đạp tốt, đi dò sẽ tiến mã chiếu tướng. Hồng Trí thay nguy nên buộc phải tiến mã chi chắn trung lộ. Nhưng cùng mã xanh quá lị loi, bảo tiến xi lên truy kích. Lúc này mã xanh chắc chắn phải mất. Cho dù bên xanh có tiến xi lên dợ mã thì đỏ sẽ tiến tốt cản lại. Mã xanh không thể chạy, vì chạy sẽ thua. Chúng ta thử lấy ví dụ. Xanh tiến mã chiếu thì đỏ bên xi cản và dùng xi bắt mã. Xanh thoái mã tránh thì đỏ đâm mã chiếu, buộc xanh ra tướng. Đỏ bên xi chiếu, xanh chỉ có một nước duy nhất là lên sỉ. Đỏ lấy xi ăn sỉ và chiếu bấy. Đây là thế phối hợp xi pháo mã sát cuộc kinh điển. Trở lại hàng cờ ở đây, Hồng Trí đi sai một đất cờ khiến thế trận vô cùng nguy hiểm. Chiến mã đã không còn đường chạy. Từ một ván cờ chỉ cần cầm hòa là lên ngôi vô địch. Nhưng giờ đây anh đã bị đối phương vây bức đến chỗ khốn quẫn. Hồng không ngờ cái thủ trẻ đến từ Việt Nam để có kinh nghiệm cao siêu đến vậy. Sau một hồi cân nhắc, Hồng quyết định tiến xi lên chấp nhận bỏ mã. Đằng nào thì mã cũng chết, thì hãy cho nó chết xứng đáng. Bây giờ không ăn thì bao giờ mới ăn, bảo ngay lập tức bên xi ăn mã. Hồng tiến xi ăn lại pháo, lấy mã đội pháo, về vật chất cũng không chịu thiệt. Tuy nhiên việc mã xanh hy sinh đã khiến thế phòng thủ trung tâm của bên xanh bị phá vỡ. Thành Bảo với khả năng chơi cờ nhanh nhạy đã chấp ngay cơ hội này, tổ chức ngay một đợt tấn công chớp nhoáng. Trước tiên anh bên xi chiếm ngay con đường huyết mạch. Hồng lên tốt mở thông cho xi,
chuẩn bị chuyển Si sang cánh kia phòng thủ. Nhân Bảo đã ra tay nhanh hơn, xuất ngay một đòn sấm sét. Si Nam binh 2 bắt Si. Vâng, các bạn thân mến, đây là bắt Si chứ không phải là thí Si. Một đòn công sát rất dễ mang của bên đỏ. Bên xanh không thể ăn Si vì ăn Si sẽ thua. Chúng ta hãy thử phân tích. Nếu xanh tiến Si ăn Si thì đỏ đâm mẹ chiếu tướng, xanh ra tướng, đỏ bên Si chiếu tiếp, xanh lên sĩ, đỏ ăn sĩ và chiếu bấy. Đây chính là sắc cục tinh hoa của bên đỏ, cũng chính là điểm mấu chốt của ván cờ này. Bởi vậy trở lại hình cờ ở đây, trước thủ pháp bên Si bắt Si của bên đỏ, bên xanh rõ ràng rất đau đầu. Làm sao để đối phó đây? Chạy Si liệu có được hay không? Giả sử xanh chạy Si, phương án này cũng không ổn vì đã có nước tấn mẹ chiếu tướng. Nếu xanh bên Si cản lại thì đã tấn Si xuống bắt chết Si xanh. Chết Si kiểu này thì chắc chắn là tồi. Vì vậy khi bị mã chiếu, xanh chỉ có một đường là chạy tướng. Nhưng trời mưa thì chạy đâu cho khỏi ướt đâu. Đã bên Si chiếu, xanh lên sẩy, đã tấn Si chiếu, xanh phải bên Si cản, đã ăn Si chiếu tiếp, tướng xanh ngoi lên, đã bên Si chiếu bấy. Chú ấy bên đã sử dụng 2 Si để tấn công, nên cho dù xanh dùng 1 Si tướng đáy để phòng thủ vẫn không đủ. Đường sắc cục của bên đỏ là không thể chống đỡ. Trở lại với ván cờ thực chiến, sau khi ngựa thanh bảo bên Si bắt Si, hồng trí không thể ăn Si, cũng không thể chạy Si. Do đó sau một hồi suy nghĩ, hồng đã phải đi một nước cờ rất quấy gở là bình pháo cản lại. Nước này chẳng phải cao chiều gì, chẳng qua là bí quá phải đi như vậy. Hồng trí như người bệnh sắp chết, thấy được bát thuốc, không biết là thuốc bổ hay thuốc độc, nhưng uống vào đỡ đau thì cứ uống cái đã. Còn hậu quả thế nào anh cũng không thể nghĩ được nhiều. Lúc này sau khi pháo xanh bình sang, Si và pháo xanh bị Si đỏ khó cứng, không nhúc nhích được. Rõ ràng bên đỏ đang chiếm ưu thế lớn, nhưng không phải vì vậy mà bên đỏ nắm chắc được phần thắng. Chỗ này cần phải rất cẩn thận. Hồng trí là một kỳ thủ nổi tiếng ở Trung Quốc. Nếu như nghĩ rằng có thể khuất phục được anh ta dễ dàng, chẳng phải là đã quá xem thường anh ta hay sao? Lúc này nếu bên đỏ tiến mã xuống chiếu tướng thì mọi người nghĩ xem chuyện gì sẽ xảy ra. Nếu đỏ tấn công vội vàng thế này thì mọi chuyện sẽ hỏng bét. Bên xanh sẽ tìm được cơ hội phản công như sau. Đó là xanh sẽ bình Si cản mã, đỏ tiến Si ăn được pháo, nhưng xanh cái nước hay là C2 bình 5. Sau khi bình Si chi chắn trung lộ thì nước sau xanh có thủ đoạn tiến Si ăn mã. Mã đỏ chắc chắn phải mất, thế công bị tiêu tan, bao nhiêu công sức từ đầu trận coi như đổ sông đổ biển. Bởi vậy trở lại với cơ thực chiến, hồng trí bình pháo cản Si, nhìn bên ngoài tưởng như nước cờ vụn về, như ẩn giấu không ít cạm bẫy. Thanh Bảo đều rất tinh ý nhìn ra âm mưu của đối thủ. Anh không vội vàng tiến mã tấn công, mà bình Si để khóa đường ra của tướng xanh. Nước cờ nhẹ nhàng mà sâu sắc, thể hiện kỹ năng công sát tuyệt vời của Thanh Bảo. Hồng trí lúc này toàn quân bị bên đỏ bao vây. Bên đỏ đánh thì không đánh, mà chỉ tạo thế đi dọa bên trái, đi dọa bên phải, đi dọa ở giữa, khiến hồng trí không biết phải phòng thủ thế nào. Đây là kiểu chơi khó chịu nhất, một đòn tra tấn trí óc thật sự. Hồng trí sau một hồi vắt nát cả óc, chẳng biết đi đâu. Cuối cùng anh quyết định bên Si sang, tạm thời dùng Si phòng thủ nút nhảy mã của đối phương.
Tuy nhiên nước này đã lộ ra một lỗ hổng chết người. Thanh Bảo chỉ chờ có vậy, anh lập tức tung ra đòn đánh sát thủ. Mã 5 tấn 6 chiếu tướng. Vẫn là nhảy mã chiếu tướng, nhưng không phải nhảy theo hướng kia mà nhảy theo hướng này. Hồng Trí mặc dù đã cố sức phòng bị, nhưng con mã đỏ quá lắc léo, chia được chỗ này thì lại hở chỗ kia. Hồng không còn lựa chọn khác, buộc phải ra tướng. Bảo thoái mã về giật được một tốt, đồng thời dùng xe chiếu tướng. Trước lối đánh quá lắc léo của đối thủ, Hồng buộc phải vào tướng. Đến đây Bảo lại giật mã về bắt xe. Hồng bị xoay như chong chóng, lại phải chạy xe. Bảo đọt thế liền tiến xe lên như rồng như hổ. Si Xanh lúc này hết đường tẩu thoát. Hồng chẳng còn lựa chọn, buộc phải ăn xe đỏ. Bảo tiến mã ăn đại xe. Sau một hồi vận mã vô cùng tài tình, tiến lên, lui về, chạy phải, chạy trái, Nguyễn Thanh Bảo đã đưa được chiến mã đến vị trí vô cùng đắc địa, chuẩn bị nhảy mã đến điểm ngọ tàu để tấn công. Trong khi đó lực lượng phòng thủ của Hồng Trí, phần thì chiến mã vô dụng, phần thì xì pháo bị vây, thật là khổ sở không tả xiết. Hồng nghiến chặt răng, tiếng pháo lên cố sức vung vẩy, do pháo 8 binh nam chiếu tướng được phản công. Nhưng Bảo đã ra tay nhanh hơn. Trước tiên tiếng mã chiếu tướng ép Hồng ra tướng, sau đó binh pháo chuẩn bị phối hợp với xe để tấn công Tử Xanh. Lúc này pháo xanh tiến lên đã trở nên vô dụng. Hồng chẳng biết làm gì hơn ngoài việc co pháo về cố sức phòng thủ. Bảo thế lớn đã định, bình xe chiếu tướng tung đòn quyết định. Hồng lên sĩ đỏ, Bảo tiếp tục tấn xe chiếu tướng. Hồng kê xe vào thủ. Lúc này sĩ đỏ đang nằm trong miệng của pháo xanh, nên cần phải có một chút cẩn thận. Nếu đỏ vội vàng tiến phá ăn xe, thì xanh cái nước binh pháo ăn lại sĩ đỏ. Đội quân kiểu này thì bên đỏ sẽ không được lợi. Vì vậy trong vở cơ thực chiến, Nguyễn Thanh Bảo không vội vàng ăn xe mà thói xe về. Đối với anh thì con Si Xanh đã như đồ trong túi, nên không cần phải vội. Hồng lúc này cục diện đã hoàn toàn tan vỡ, nhưng vẫn chưa chịu thua, cho pháo tiến lên bắt xe. Nhìn nó cơ chống cự thoai tháp của bên xanh, Hồng Trí càng sốt ruột, thầy Thanh Bảo lại càng bình tĩnh. Bảo nhẹ nhàng tiến tốt lên hóa giải. Hồng bình pháo ăn sân tốt, giờ thói pháo về giết mã. Bảo lui mã né tránh. Hồng Trí sắp thua, cố dãy dùa thêm mấy phát, nhưng đến đây đã hết lực đánh. Thanh Bảo dò nước sau sẽ tiến phá ăn xe. Hồng Trí đã mệt nhòi, xe chắc chắn mất, không còn tâm trạng đấu tiếp, nên đành đẩy bàn chịu thua. Chiến thắng này của Nguyễn Thanh Bảo đã gây tiếng vang lớn trên kênh đàn thế giới, khi Trung Quốc lần đầu tiên mất vàng ở một nội dung thi đấu quốc tế. Nguyễn Thanh Bảo xác lập thành tích đáng tự hào khi trở thành kỳ thủ Việt Nam đầu tiên giành chức vô địch cờ tướng ngay trên lãnh thổ Trung Quốc. Ván cờ này được giới cờ đặc biệt thích thú khi Nguyễn Thanh Bảo đã xử lý đánh cờ từ khai cuộc, trung cuộc cho tới sát cuộc đều cực kỳ xuất sắc. Việc tác này được nhiều nhà nghiên cứu đưa vào giáo trình dạy cờ tướng như một hình mẫu kinh điển, mà gần đây nhất là tác phẩm Kỳ Lý Tam Bộ Khúc, một bộ sách nổi tiếng của kỳ vương Triệu Hâm Hâm, để bình luận chi tiết cho phần khai cuộc của ván cờ. Triệu Hâm Hâm đã tóm tắt khen ngợi cho lối mở cờ đầy sáng tạo của Nguyễn Thanh Bảo. Còn bạn thì sao? Nếu bạn cũng vỗ đùi thích thú thì hãy cho một like và viết ngay cảm nghĩ bên dưới video này nhé. Xin cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại trong những video cờ tướng thú vị tiếp theo.